Xin chào các bạn. Hôm nay, Hà Thanh sẽ kể cho các bạn nghe một câu chuyện huyền thoại về một vị anh hùng phi thường, người đã đứng lên bảo vệ đất nước và trở thành biểu tượng bất diệt của lòng yêu nước, sức mạnh đoàn kết và ý chí bất khuất. Tự tích thánh gióng. Ngày xưa, vào thời vua Hùng, người dân Việt Nam sống trong cảnh thái bình, yên vui. Tuy nhiên, sự yên bình này đã bị phá vỡ bởi cuộc xâm lược của một đội quân hùng mạnh từ phương Bắc. Nhà vua, trong cơn tuyệt vọng, đã cử sứ giả đi khắp nơi để tìm một vị anh hùng tài ba có thể cứu đất nước. Ở một làng nhỏ, có một người phụ nữ sau khi ướm thử bàn chân vào một vết chân khổng lồ đã sinh ra một cậu bé tên là Gióng. Nhưng Gióng không phải là một đứa trẻ bình thường, mặc dù đã 3 tuổi, cậu chưa bao giờ biết nói, cũng không thể đứng hay bò. Khi sứ giả của nhà vua đến làng và rao to lời kêu gọi tìm người tài, Gióng bỗng nhiên ngồi dậy và nói với mẹ: "Mẹ ơi, ra mời sứ giả vào đây." Kinh ngạc, người mẹ làm theo lời con. Gióng yêu cầu sứ giả về tâu với vua rằng hãy rèn cho cậu một con ngựa sắt, một bộ giáp sắt và một chiếc roi sắt. Tin tức về yêu cầu kỳ lạ này lan truyền khắp nơi, và dân làng, vừa tò mò vừa hy vọng, bắt đầu cùng nhau góp sắt để rèn nên những vật dụng tráng lệ. Trong lúc đó, Gióng ăn khỏe như voi, lớn nhanh như thổi đến mức dân làng phải cùng nhau góp gạo để nuôi cậu. Cậu nhanh chóng trở thành một người khổng lồ cao lớn với vóc dáng của một anh hùng. Khi quân giặc tiến sát kinh thành, sứ giả mang đồ sắt đến cho Gióng. Gióng mặc giáp vào, nhảy lên ngựa sắt và với một tiếng hí vang dội, con ngựa lao vào trận chiến, phun lửa. Gióng vung chiếc roi sắt chiến đấu dũng mãnh, đập tan hàng ngũ kẻ thù. Khi chiếc roi sắt bị gãy, cậu không hề nao núng. Gióng liền nhổ những bụi tre bên đường để tiếp tục cuộc tấn công, đánh tan quân xâm lược và đuổi chúng ra khỏi đất nước. Sau chiến thắng, Gióng không trở về triều đình để nhận vinh quang. Cậu phi ngựa đến chân núi Sóc Sơn, cởi bỏ giáp sắt, rồi bay thẳng về trời, để lại một di sản về sự hy sinh cao cả. Những bụi tre mà Gióng đã dùng để chiến đấu trở thành những khu rừng tre của vùng đất đó, và những dấu chân sâu của ngựa sắt của cậu được cho là đã tạo thành những ao và hồ rải rác trên đất nước ngày nay. Bài học truyền cảm hứng. Truyền thuyết Thánh Gióng là một bài học mạnh mẽ rằng sức mạnh lớn nhất của một dân tộc không nằm ở quy mô hay sự giàu có, mà ở tinh thần yêu nước và ý chí tập thể của người dân. Câu chuyện về một cậu bé câm, nhỏ bé biến thành người khổng lồ anh hùng cho thấy bất kỳ ai cũng có thể trở thành người bảo vệ khi quê hương gặp nguy hiểm. Nó nhắc nhở chúng ta rằng sự đoàn kết và lòng dũng cảm có thể vượt qua ngay cả những thử thách khó khăn nhất. Cảm ơn các bạn đã theo dõi câu chuyện. Hẹn gặp lại các bạn trong video sau.